phim của Đàm Tùng Vận bùng nổ rating, Hứa Khải hé lộ ý tưởng bắt áo gây sốt. Sau khi phim Em đẹp hơn cả ánh sao, Đàm Tùng Vận, Hứa Khải đóng, ghi nhận mức rating 0,633% trên đài Hồ Nam, Trung Quốc. Nam chính cũng tiết lộ việc đưa ra ý tưởng bắt áo bằng một tay gây sốt. Trải qua một tuần phát sóng, phim truyền hình Em đẹp hơn cả ánh sao vẫn giữ được sức hút với khán giả. Cùng với đó, rating, tỷ suất người xem của phim mới đây cũng đã tăng vọt lên mức 0,633%. Đây hiện đang là mức rating ngày cao nhất của đài Hồ Nam, Trung Quốc trong năm nay, nâng rating trung bình của 10 tập đầu bộ phim lên con số 0,494%. Theo truyền thông Hoa ngữ, bản thân Đàm Tùng Vận là một người có năng lực diễn xuất, luôn kết hợp ăn ý với các bạn diễn. Đây cũng là lý do, chỉ cần là phim của cô chiếu trên đài, thì rating sẽ luôn lọt top 5. Trước đó, phim Quy Lộ, Xin gọi tôi là Tổng Giám, do Đàm Tùng Vận đóng chính cũng lần lượt ghi nhận tỷ suất người xem top 1 trong năm và trong quý. Vậy nên với đà tăng trưởng của Em đẹp hơn cả ánh sao, truyền thông kỳ vọng tác phẩm sẽ có cơ hội đứng top 1 về rating trên đài Hồ Nam trong năm nay. Bên cạnh thành tích rating của phim, nhân vật Hàn Đình do Hứa Khải đảm nhận cũng đang nhận về nhiều sự yêu thích của khán giả. Ngày 9 tháng 7, anh thậm chí còn lên hot search, xu hướng tìm kiếm, vì diễn xuất tiến bộ khi đóng vai tổng tài ngôn tình song luôn lý trí, tình cảm công việc rạch ròi. Cùng với đó, phân cảnh Hàn Đình bắt áo bằng một tay cũng gây sốt. Nói về điều này, Hứa Khải cho biết, đây là ý tưởng do anh nảy ra trong quá trình quay. Lý do là vì, phân cảnh này Hàn Đình có quá nhiều việc cần làm. Hàn Đình lúc đó vừa bế Kỷ Tinh, Đàm Tùng Vận vừa phải mở cửa cho cô ấy vào trong xe rồi đóng cửa, sau đó lấy áo rồi vòng ra phía sau để ngồi vào ghế bên kia, như thế thì phức tạp quá, anh kể. Ngoài ra, trước phân đoạn bắt áo, nam diễn viên còn thêm đoạn ngoắc tay với Lộ Lâm ra để thể hiện sự ăn ý của hai nhân vật. Tiếc rằng khi lên phim, phân cảnh này không nhận được nhiều sự chú ý vì bị góc quay che mất. Trước sự nỗ lực của Hứa Khải, khán giả dành nhiều lời khen. Ở các tác phẩm trước, sao Nam cũng nhận về phản hồi tích cực từ các đạo diễn khi thêm thắt những chi tiết nhỏ để nhân vật sinh động hơn. Đơn cử như khi đóng vai Lý Nghi trong phim Lạc Du Nguyên, Hứa Khải đã thêm vào sự tinh nghịch lý lắc cho nhân vật của mình để cuộc sống của cậu ấy không chỉ có chết chóc, đau thương. Cảnh hôn, phim của Hứa Khải, Đàm Tùng Vận đã gây sốt cộng đồng mạng, dù hậu trường ngọt ngào của Hứa Khải, Đàm Tùng Vận trong Em đẹp hơn cả ánh sao được đánh giá cao, song phim hiện vướng chỉ trích vì tăng đất diễn cho diễn viên phụ. Sau 21 tập chiếu, từ một tác phẩm được đánh giá tiến bộ hơn kỳ vọng, xây dựng nhân vật Kỷ Tinh, Đàm Tùng Vận, Hàn Đình, Hứa Khải, diễn xuất ăn ý, ngoại hình đẹp đôi, Em đẹp hơn cả ánh sao, bất ngờ vướng vào những ý kiến trái chiều. Lý do là vì, trong các tập gần nhất, thời lượng cảnh diễn của các diễn viên phụ quá nhiều và có phần lấn lướt có hai diễn viên chính. Theo đó, thời gian xuất hiện của nam nữ chính đều có trong teaser xem trước, nhưng khi khán giả bỏ tiền xem VIP, xem trước trả phí, thì chỉ thấy đất diễn của dàn phụ. Trên thực tế, phim có tới 3 cặp đôi phụ và mỗi cặp đều xây dựng tuyến tình cảm tỉ mỉ, xuất hiện trong các cảnh ăn uống, hẹn hò. Trong khi cặp chính Hàn Đình Kỷ Tinh chủ yếu xuất hiện trong những phân cảnh nói về công việc. Thậm chí, ngay cảnh quay vốn dĩ sẽ khiến người xem cảm thấy rung rinh, như khi Kỷ Tinh hẹn Hàn Đình đi ăn nhưng anh lại đến nhầm quán và họ phải chạy đi tìm nhau. Tuy nhiên, ngay khi nhìn thấy nhau, thay vì có cảnh cả hai cùng ngồi ăn chung, ekip lại cắt cảnh một cách đột ngột. Điều này khiến nhiều fan của bộ phim nói chung và cặp chính nói riêng cảm thấy hụt hẫng, bức xúc. Họ cho rằng, những thành tích và danh tiếng mà Em đẹp hơn cả ánh sao đạt được từ khi phát sóng cho đến nay chủ yếu dựa vào sức hút của cặp đôi Kỷ Tinh Hàn Đình cũng như tên tuổi của Đàm Tùng Vận Hứa Khải. Thế nên, nhà sản xuất cần phải đối xử một cách công bằng.
Dù không chính thức lên tiếng về những tranh cãi trái chiều xoay quanh thời lượng của dàn diễn Viên Phụ, tuy nhiên, ngày 15 tháng 7, ekip đã đăng tải loạt hình ảnh hậu trường cùng poster mới của hai nhân vật chính, như một cách xoa dịu khán giả. Theo teaser giới thiệu, tập phim hôm nay 15 tháng 7, Hàn Đình và Kỷ Tinh sẽ có bước tiến mới trong tình cảm sau khi cùng nhau đón sinh nhật và uống rượu tới say mềm. Những ngày qua, phân cảnh hôn ngọt ngào của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải trong tập này, tập 22, cũng được chia sẻ rộng rãi, tạo cơn sốt trên mạng xã hội. Trong khi đó, truyền thông Hoa ngữ cũng đánh giá cao phản ứng hóa học, ăn ý, những khoảnh khắc tình tứ khiến người xem thích thú của hai diễn viên 9X. Họ dự đoán, sau khi chính thức xác nhận tình cảm, mối tình của cặp chính sẽ được lòng khán giả hơn. Bộ phim Em đẹp hơn cả ánh sao, chuyển thể từ tiểu thuyết Giữa chốn phồn hoa gặp được người của tác giả Cửu Nguyệt Hy, do Đàm Tùng Vận và Hứa Khải đóng chính đang được khán giả đón nhận nồng nhiệt với nhiều thành tích ấn tượng. Kể từ lúc phim chiếu tới nay, phim bắt đầu lên sóng từ 2 tháng 7, Em đẹp hơn cả ánh sao liên tục lọt top cao trong những BXS về chỉ số nhân vật, chỉ số truyền thông, rating chiếu đài của phim. Đài Hồ Nam cũng tương đối ổn áp. Ngay cả khi đụng độ đối thủ nặng ký là Trường Tương Tư, siêu phẩm từng khuấy đảo màn ảnh nhỏ năm 2023, dự án đánh dấu màn hợp tác giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận vẫn có riêng một chỗ đứng vững chắc trong cuộc chiến so kè số liệu. View Vân Hợp, trái, và view Khốc Vân, phải, của Em đẹp hơn cả ánh sao, tính riêng trong ngày 15/7. Trên bảng view của Vân Hợp, Em đẹp hơn cả ánh sao có lượng người xem bỏ xa Trường Tương Tư, hạng 2, và Độ Hoa Niên, hạng 3. Ngày 15 tháng 7, lượt xem hàng ngày của Em đẹp hơn cả ánh sao trên BXS Vân Hợp đã phá 38 triệu view, vượt mặt Trường Tương Tư 2 của Dương Tử, 32 triệu view, để xếp vị trí thứ nhất. Trên nền tảng thống kê lượt xem của Khốc Vân, Em đẹp hơn cả ánh sao cũng đã sớm chạm mốc 60 triệu view. Ngày 16 tháng 7, phim tiếp tục chiếm ưu thế lớn so với những dự án cùng ngày lên sóng như Trường Tương Tư 2, Nhan Tâm Ký, Độ Hoa Niên. Theo đó, trong khi view Vân Hợp và Khốc Vân của phim lần lượt là 40,03 triệu và 61,54 triệu thì Trường Tương Tư chỉ có 38,28 triệu view. Vân Hợp hay Độ Hoa Niên view Vân Hợp là 24,28 triệu. Đáng nói, thời điểm Em đẹp hơn cả ánh sao chuẩn bị lên sóng, khán giả đều không cho rằng phim sẽ gặt hái được thành tích tốt, nhiệt lượng cao, một phần vì nguyên tác không quá nổi bật. Mẹ đẻ của truyện cũng chính là Cửu Nguyệt Hy còn vướng phải lùm xùm đạo văn, cộng thêm cú ngã ngựa của Khói lửa nhân gian của tôi hồi năm 2023, cũng chuyển thể từ truyện của Cửu Nguyệt Hy. Netizen đã từng rất e ngại việc này sẽ ảnh hưởng tới danh tiếng của phim. Tuy nhiên, sự thật lại hoàn toàn trái ngược với những lo lắng của khán giả trước đó. Dù đúng là Em đẹp hơn cả ánh sao còn nhiều chi tiết chưa được xử lý tốt, nhưng nhìn chung mạch phim vẫn khá ổn. Tương tác, couple cảm giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận cũng nhận về phản hồi tích cực. Hứa Khải tuy thực lực diễn xuất chưa thuộc hàng tốt ở làng giải trí Hoa ngữ, nhưng anh vẫn có điểm mạnh riêng để hút khán giả ở phim Em đẹp hơn cả ánh sao. Ngoài Đàm Tùng Vận, Hứa Khải cũng là nhân tố hút fan ở Em đẹp hơn cả ánh sao. Bộ phim ngôn tình này hiện nhận được sự quan tâm lớn từ phía khán giả. Truyền thông Trung Quốc đánh giá, sau khi loay hoay với các dự án phim cổ trang không mang lại hiệu ứng tốt, Hứa Khải đã trở về đúng thế mạnh của mình với các phim ngôn tình, nhập vai tổng tài. Hàn Đình trong Em đẹp hơn cả ánh sao là một nhà đầu tư có hoài bão và lý tưởng. Vẫn là một nhân vật ngôn tình khó gặp ở đời thường, nhưng cách hành xử lý trí và nguyên tắc của Hàn Đình khiến cho nhân vật này cuốn hút và gần gũi với thực tế hơn nhiều. Trở về nước và tình cờ gặp lại Kỷ Tinh, Đàm Tùng Vận, cô gái mình thầm yêu 10 năm, sự quan tâm đặc biệt mà Hàn Đình dành cho Kỷ Tinh là rõ ràng. Anh có thể dễ dàng đầu tư cho cô,
giúp cô khởi nghiệp để tiếp cận và rút ngắn khoảng cách, nhưng anh không làm thế. Anh không bỏ tiền ra để đầu tư vì quan hệ cá nhân, kể cả lúc lo lắng cho Kỳ Tinh phải vào viện, hay khi đối mặt với khả năng sau này phải ở hai chiến tuyến, Hàn Đình vẫn giữ được nguyên tắc kinh doanh rõ ràng và lập trường đầu tư cứng rắn của mình. Trong công việc, Hàn Đình lạnh lùng và dứt khoát, nhưng khi đối diện với tình cảm, anh cũng có những phút lặng. Hàn Đình dưới sự thể hiện của Khải càng lúc càng ấn tượng và đem lại nhiều cảm tình cho người xem. Đặc biệt, sau hơn 20 tập chiếu, hai nhân vật chính sẽ mở lòng với nhau khiến không khí của bộ phim càng thêm ngọt ngào. Trong tập 21, Hàn Đình, Hứa Khải và Kỳ Tinh, Đàm Tùng Vận có chuyến công cùng nhau. Tại đây, cả hai đã có những kỷ niệm vui vẻ bên nhau. Sau đó, Hàn Đình dù không biết uống rượu vì dị ứng, nhưng vẫn cứu Kỳ Tinh khỏi tình huống khó xử. Sau đó, cả hai thuận theo tình cảm của mình đã đến với nhau. Thực tế, trong phim Hàn Đình đã phải lòng Kỳ Tinh suốt 10 năm. Tuy nhiên, anh giấu giếm tình cảm của mình mà chỉ âm thầm quan tâm chăm sóc cô. Do đó, khi hai nhân vật chính cuối cùng cũng bày tỏ cảm xúc với đối phương, khán giả vô cùng vui mừng. Có thể nói, điểm mạnh của Hứa Khải ở dự án này là vẻ ngoài điển trai như tổng tài từ trong tiểu thuyết Bước Ra của anh. Trên các trang mạng xã hội Trung Quốc, những hành động dịu dàng mà Hàn Đình dành cho Kỳ Tinh nhận được nhiều lời khen ngợi của khán giả. Ngoài ra, sau nhiều phim thất bại, Hứa Khải đã nghiêm túc rèn kỹ năng diễn xuất. Điều này thể hiện qua việc được đánh giá là có tiến bộ trong diễn xuất, biểu cảm phù hợp với vai diễn, đã bớt đơ hơn so với những bộ phim trước như Định luật 80/20 của Tình Yêu. Nhờ đó, chỉ số của nhân vật Hàn Đình, Hứa Khải phá 10 triệu điểm nhiệt, là nhân vật nam duy nhất đạt mức nhiệt này trước khi phim lên sóng trên nền tảng năm 2024.